Các bạn thân mến, có đôi khi cảm xúc chiếm ngự trái tim ta, buồn nhưng phải cố gắng mạnh mẽ vượt qua để cho người khác thấy mình không còn buồn. Muốn khóc lắm, nhưng rồi trái tim và lý trí bảo, đêm về hãy khóc, đừng khóc trước mặt người khác. Bạn đã có từng trải qua những cảm xúc ấy chưa? Giả vờ mạnh mẽ, giả vờ cười, giả vờ không nghĩ, giả vờ thôi, giả vờ vui khi đang buồn đang tủi, giả vờ cười khi nước mắt đang rơi, giả vờ quên trong khi đang rất nhớ, giả vờ hết yêu trong lúc vẫn yêu nhiều. Đôi khi không nhất thiết cười thì mặc định là đang vui, cứ khóc là phải buồn. Chuyện gì rồi cũng sẽ có lý do của nó cả. Ngừng chai dứt về quá khứ, về những tổn thương, tập xóa ký ức, vẽ được thì xóa được, đau thương cũng chỉ là cảm xúc nhất thời mà thôi. Hãy cùng like, share và subscribe kênh radio Đêm Cảm Xúc, Đêm Kể Chuyện Tình của chúng tôi. Chúng tôi, những người thực hiện chương trình, sẽ là những chiếc cầu nối của những tâm hồn đi lạc, đang chơi vơi tìm cho mình những giấc mơ riêng. Các bạn thân mến, thời gian luôn là một trong những vũ khí vô hình đáng sợ nhất của cuộc đời này. Bởi vì theo thời gian, sẽ có những thứ chẳng còn vẹn nguyên, sẽ có những xáo trộn dường như chẳng thể sắp xếp, và có những vết thương, muốn khép miệng là điều không thể dễ dàng, phải không? Đơn phương chỉ là chuyện của một người. Ừ thì cứ trao đi thôi, chỉ cần nhìn thấy người ấy hạnh phúc, bạn cũng đủ yên lòng. Tình yêu đơn phương âm thầm đến rồi lặng lẽ rời xa. Dù tình cảm này sẽ chẳng bao giờ được đáp lại, nhưng có sao đâu. Khi bạn dũng cảm trao đi, dũng cảm yêu đơn phương, có thể kết thúc sẽ chẳng phải là một chuyện tình thật đẹp, nhưng sẽ là một kỷ niệm vô cùng đáng nhớ và trân trọng cho bạn, và cho kể cả một tuổi trẻ ngông cuồng. Người ta nói yêu đơn phương khổ lắm, mình cứ trao tình cảm đi rồi chẳng nhận được gì. Nhưng thật ra, đã là yêu thì chắc chắn sẽ có những giây phút hạnh phúc. Đơn phương cũng có thứ hạnh phúc riêng của nó. Có một người vẫn yêu một người, vẫn đợi chờ, dẫu cho người ấy không về. Tháng ngày buồn, ấp ôm kỷ niệm, hát một mình, hát cho nỗi nhớ đông đầy. Chẳng phải là thứ gì đó quá gần gũi, chỉ cần đứng nhìn người ấy từ xa thôi, cũng đủ để trái tim loạn nhịp, để bạn vui trong suốt cả một ngày. Quan sát từng hành động của người ấy, nhìn người ấy làm việc, dõi theo từng bước chân của người ấy, thấy họ tươi cười vui vẻ, thấy họ luôn bình yên, vậy là đủ cho một hạnh phúc. Người ta cứ nói đừng quá yêu, người ta cứ nói đừng quá tin. Tình yêu dẫu cũng chỉ là ước mơ trong mỗi cuộc đời. Những ngày không nhìn thấy người ấy, con tim bạn như rạo rực, thúc giục lý trí lục tìm những hình ảnh của người ấy. Một người dù chẳng thuộc về bạn, nhưng là tất cả đối với bạn. Nghĩ về người ấy, nhớ lại những khoảnh khắc đáng yêu, nhớ những lúc ở bên nhau. Hóa ra, yêu đơn phương chỉ cần nhớ thôi cũng đã đủ rồi. Bạn luôn kiên nhẫn chờ đợi họ đón nhận tình cảm của mình. Dù những câu nói, liệu mình phải chờ đến bao lâu, người ấy có bao giờ chấp nhận tình cảm của mình không? Những điều ấy luôn hiện hữu, nhưng bạn vẫn không hề bỏ cuộc. Đó không phải là cố chấp, chỉ là bạn muốn sống hết mình với tình yêu. Có một người vẫn yêu một người, vẫn đợi chờ dẫu cho người ấy không về. Tháng ngày buồn ấp ủng kỷ niệm, hát một mình, hát cho nỗi nhớ đong đầy. Người ta cứ nói đừng quá yêu, người ta cứ nói đừng quá tin. Tình yêu dẫu có cũng chỉ là ước mơ trong mỗi cuộc đời. Đừng nên
trong đêm tối cô đơn. Có một người vẫn yêu một người, vẫn đợi chờ dẫu cho người ấy không về. Tháng ngày buồn ấp ôm kỷ niệm, hát một mình, hát cho nỗi nhớ đong đầy. Người ta cứ nói đừng quá yêu, người ta cứ nói đừng quá tin. Tình yêu dẫu có cũng chỉ là ước mơ trong mỗi cuộc đời. Đừng nên cố gắng tìm thấy nhau, đừng nên cố bước cùng nỗi đau. Tình yêu có lúc tự tìm đến với ta trong đêm tối cô đơn. Là người hạnh phúc trên đời. Đến một ngày bước chân mỏi mệt, bỗng nhìn lại không còn ai đứng bên ta. Các bạn thân mến, để thương một người thì rất dễ, nhưng để cạnh bên thì lại vô cùng khó. Và để quên lại càng chẳng thể nói buông là buông được. Thương cũng chỉ cần một người là đủ, đớn đau cũng chỉ cần từ một phía là cũng trở nên xa vời. Ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng đến với bài hát Cả một trời thương nhớ nhé. Giữa muôn vạn triệu người, tìm được một người đã khó, nhưng để bên nhau lại khó gấp vạn lần. Rồi để bên nhau dài lâu thì chúng ta biết đấy, sẽ cần sự nỗ lực ra sao, mạnh mẽ thế nào và cảm thông thế nào để chấp nhận được nhau và cùng nhau đi qua không chỉ là niềm vui mà còn có cả những nỗi buồn. Chắc hẳn ai cũng mong muốn được vậy, đâu ai chịu đựng được cô đơn, đâu ai muốn một mình. Nhưng rồi có những người hạnh phúc chối từ họ, hay họ chối từ hạnh phúc, cũng như nhau mà thôi. Cho đến khi họ chấp nhận những cô đơn buồn tẻ ấy một mình. Bởi chẳng phải ai cũng may mắn để có một người dành lại một phút, sống chậm là một phút, để hỏi han nhau về ngày hôm nay, buồn hay vui, công việc có mệt mỏi hay không. Chúng ta thích dùng từ thương hơn là từ yêu. Chỉ là một người đã im lặng thì không còn nữa, nhưng thương thì vẫn còn đó đấy thôi. Rồi tự hỏi, người có buồn không? Cuộc sống ra sao? Yêu người mới thế nào? Nhưng rồi chúng ta có là gì đâu mà trò chuyện, mà đã từng là gì đâu. Mọi thứ lưng chừng đã rơi xuống vực thẳm sâu vụn vỡ. Chúng ta thường nói đừng nên nhớ những ngày hôm qua, nhưng rồi những kỷ niệm đẹp, những lời nói ngày nào lại an ủi chúng ta ở hiện tại, lại giúp chúng ta mạnh mẽ mà bước đi, mà yêu hơn, mà tình hơn, rồi lại thương người hơn. Chỉ là đã tìm thấy nhau đâu mà nói là lạc mất, chỉ là lúc đấy trái tim chúng ta đã rất thật, thế thôi. Khó khăn lắm một người mới chạm được vào một người trong cuộc đời này,
và nhìn thấy nhau dù đã có triệu người nhìn vào trong mắt, và nhận ra rằng niềm hạnh phúc được chắt lọc từ trăm ngàn vị đắng cay. Nhưng rồi tình cảm của chúng ta cứ như một trò chơi cục bắt, lạc mất nhau rồi mãi mãi lạc mất nhau. Có khi nào bạn đi qua một nơi nào đó chỉ vì người ấy đã từng đi qua nơi ấy chưa? Một sớm mai mưa, cơn mưa của mùa này cứ vậy trút xuống lòng thành phố, lại nhớ nơi ấy, lại chìm đóng trong ca từ của cả một trời thương nhớ, và cứ như thế để hồn mình trôi theo những sắc cảnh đã cũ. Xem nhau như cả cuộc đời.
những tiếng yêu hời, để lại một đời vẫn vương cả một trời nhớ thương, để lại một đời vẫn vương cả một trời thương.